Chào các bạn. Hôm nay mình đây đang độ cái pin cho cái máy bắt vít này. Cái máy của mình thì nó đang hết pin. Thế tuy nhiên là cái máy này của mình ấy thì nó xách từ hàng từ nước ngoài, nhưng mà cái pin này thì nó lại là dùng cho cái pin của Việt Nam. Đấy, thì đây mình có thể thấy là cái cực pin này, đây nhá, cái khía này là cái khía mà đút vào này. Đấy thì là cái này là dương bên phải, âm bên trái. Đấy, dương bên phải, âm bên trái. Thế nhưng mà cái pin xịn của nó thì âm bên trái, dương lại bên phải. Thế mà mình tháo cái này pin mới ra này. Đấy, thì cái cái cực này, nếu mà đổi thì nó lại phải đổi cả cái phần mạch ở trên này. Đấy, cái mạch này nó thiết kế cho cái bộ của cái thằng này rồi. Đấy, trên này nó không chỉ đơn giản là các bạn đổi âm dương này là được nhé, không phải đổi âm dương của cái này là được. Đây là dương 12V này, đây là âm 12V này. Thế và nó đưa lên trên cái phần mạch này, đây là mạch cân bằng sạc các thứ đấy. Thì trên này nó lại còn hàn hai cái chân nữa, một cái chân của cái pin này vào đây, và trên này nó có một cái chân âm hay gì đấy của pin này vào cái phần này. Thế thì cái bộ này chắc chắn là mình không đổi được sang cái cục pin xịn này của nó. Đấy, mình không đổi được sang bên này. Thế thì bây giờ không đổi được ấy, thì cái pin này mình sẽ giữ nguyên. Bây giờ còn mỗi cách là giữ nguyên cái pin này. Đây là cái mạch sạc của pin xịn nhé. Còn đây là cái mạch sạc của cái pin mà mình vừa mới mua về 60 mấy nghìn cục này. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ vẫn giữ nguyên cái bọc này, giữ nguyên cái đây là cái vỏ mới của nó, mình sẽ vẫn giữ nguyên. Và bây giờ mình sẽ lắp lại. Thì cơ bản là có một giải pháp là mình có thể là mình không đổi được cái bây giờ cái pin này mình không đổi được cực này, thì mình sẽ tháo cái máy này ra, mình đổi cực dương âm ở trong này. Tức là ví dụ bên này là dương thì đổi sang bên này âm đổi sang dương, thì mình đã đổi xong của cái này nhé. Tuy nhiên là khi mà trong quá trình mình tháo cái này ra ấy, thì mình mới phát hiện ra là cái nguyên tắc làm việc của cái này là nó vừa cái mấy viên bi nó bị rơi ra bởi vì nó khô dầu, nó bị rơi ra. Thế là lúc mình lắp vào ấy thì nay hoay mãi. Thì bây giờ mình mới phát hiện ra đây, ví dụ như là cái nguyên tắc là đây, cái vòng này là cái vòng đệm này, chỗ này nó dùng những viên bi. Đấy, thì cái này nó sẽ là cân lực. Tức là bình thường ấy là các bạn xoay như này thì cái bi nó sẽ xoay theo đây. Về mình sẽ lắp pin này nhé. Pin này vừa mình ấy xong là xong rồi này. Tuy nhiên là vẫn chưa lắp được cái nắp này nhé. Nắp này trông phải chế lại. Đấy, nó chạy rồi này. Thì đây nó nguyên tắc cân lực này. Ví dụ như là nếu như mà không có cái lực gì tác động vào đây thì cái này nó vẫn quay nhé. Nhưng mà tuy nhiên là các bạn giữ tải này. Đấy, giữ tải này thì coi như nó quay tròn luôn. Nó quay tròn luôn, nó không truyền tải ra trục này được. Đấy, cân lực ấy thì là muốn cân lực ấy thì là lúc đấy nó sẽ dùng một cái hệ thống lò xo. Đấy, cái lò trên đây chính là cái lò xo này. Cái lò xo này mình sẽ vặn về nó ép cái bi này xuống, thì nó theo cái lực ép của cái thằng này, ép mạnh ép nhẹ ấy, thì nó sẽ truyền tải cái lực ra cái này. Đấy, đây ví dụ như bây giờ mình lắp cái đầu khoan này vào. Đấy, bây giờ là bình thường mình để này, mình chưa ấn cái lò xo xuống nhé. Này, đây mình giữ này, đấy, thấy không? Thế tuy nhiên là nếu mà mình ép này chặt xuống này, đó, giữ này nó sẽ mạnh hơn này. Thế và ép chặt nữa thì nó sẽ ép chặt nữa thì nó sẽ chuyển lực ra đây càng nhiều. Vậy là cái này mà ép càng lớn thì cái lực ra càng lớn. Đấy thì bây giờ là coi như là ok rồi. Bây giờ là mình chỉ cần lắp cái này vào là xong thôi. Thì đầu tiên là mình sẽ cho cái này để nó ép cái vòng đĩa này xuống này. Đấy, ép vòng đĩa xuống. Thế sau đấy là mình sẽ lắp tiếp lại nhé. Và tại sao mình phải độ cái pin này? Pin này ấy là cái pin xịn của nó ấy thì chuyển nó thợ đóng được thôi. Tuy nhiên là mình chưa biết tìm chỗ nào. Thì mình mua cái pin mới về mình lắp. Mua pin mới về lắp thì bây giờ mình đã đào cực là được rồi này. Thế tuy nhiên là cái pin này ấy, thì các bạn là khi mà sạc ấy thì mình có thể dùng một cái nguồn 12V mình cắm đây mình sạc này. Hoặc là nếu không ấy mà bạn vẫn muốn dùng cái bộ sạc xịn của nó thì đương nhiên là tí nữa bạn lại phải đảo cái cực ở cái đầu sạc xịn để mà nó cấp điện được vào đây đúng cực. Còn nếu mà ngược cực có thể nó sẽ làm hỏng cái bộ sạc ấy nhé, hoặc là nó lổ pin. Đấy,
Thì bây giờ là mình lắp cái này lại trước, xong bắt đầu là mình sẽ đảo lốt cái phần pin của cái của đây nhá. Thì sau khi mình thử đây là cái sạc xịn của nó này, pin xịn này. Đấy, thì khi mà các bạn cho vào nó vừa luôn này. Pin xịn thì nó bắt bằng hai cái ốc này nhá. Đấy, pin của máy thì vào hai cái ốc này. Đây là nó từ 10 đến 40 độ C này, cảnh báo này. Đấy. Pin này nhìn nó rất chắc chắn này, thương hiệu luôn. Thế nhưng mà đây là cái cục pin mình mua để lắp vào máy này. Pin này pin tàu này. Thì cái so sánh ấy thì là thứ nhất là cái cực nó ngược nhau nhé. Ví dụ như là bây giờ mình để dương âm này, để cùng chiều này. Đấy. Thì cái dương này nó bên phải, âm bên trái. Còn cái này là dương bên trái, âm bên phải. Nó lại ngược nhau thế, và cái cực nối chung ra ngoài thì là nó ở phía ngoài này. Cân bằng pin hay gì đấy, lại là cân bằng sạc. Thì cái bộ sạc cái này ấy, vừa mình định tháo cái bộ sạc ra để mình đảo hai cực dương âm của cái này. Đây, dương đây, âm đây. Đấy, thì mình định tháo ra để mình đảo. Tuy nhiên là khi mà mình thử cái pin mới này vào cái này nó không vừa các bạn. Nó to hơn nhé. To hơn cái đốc sạc này. Đây. Nó to hơn này. Đấy, mình chả muốn mài nữa. Chính vậy là lắp vào cái này nó cũng không vừa luôn. Lắp vào cái máy khoan này này. Đấy, thì mình vừa phải cắt đi, cắt cái nhựa đi này. Đấy, đây là cái nhựa mà đi theo máy này, nó nằm ở chỗ này đây. Đấy, nó nằm ở chỗ này. Thế khi mà cho cái này vào thì nó lại không đúng chiều với cả cái máy này, nó không đúng chiều nên là mình đã phải cắt cái nhựa đi. Thì bây giờ là hiện tại là cho cái này vào thì vẫn cho được, không hiểu sao nó lại vừa với máy nhá. Đây, cho vào máy thì vẫn cho được. Đấy, hai cái gá này thì vẫn gá tạm được rồi. Đấy, và cơ bản là nó cũng chắc rồi. Máy là mình dùng cũng ít nên là mình không làm lại. Đấy thì bây giờ chạy ngon rồi. Đây, chạy ngon rồi nhá. Đấy. Thì bây giờ là mình sẽ không sạc bằng cái cục sạc nữa. Cục sạc với cục pin này coi như bỏ này. Đấy, bây giờ nếu mà chắc là hai cục này thì dùng hỏng cái máy này bỏ đi thôi, thì cái sạc này coi như cũng bỏ đi. Vậy mình hai cục pin này nhá. Đây cục đầu tiên mình cắt này, mình cắt nó hơi quá xuống phía dưới này. Cục sau rút kinh nghiệm là cắt chỉ bằng cái nhựa này thôi. Đấy, thì bây giờ lắp là cả hai cục vẫn vừa máy. Cái này có thể là mình sẽ dùng ít băng dính đen này, sau đấy mình sẽ quấn lại. Vậy hai cục đều vừa máy rồi. Nó hơi khó vào tí đấy. Ok, không rơi được nữa, chắc chắn rồi. Thì cái này, đối với cái này thì bây giờ là mình sẽ không sạc được bằng cái đốc sạc này nữa rồi. Cái này thì nó chỉ có một cực dương và một cực âm thôi, chứ nó không có cái phần ấy kia nữa. Cho nên là mình sẽ kiếm một cái nguồn 12V để mình sạc cái này. Mình sạc cái cục pin này nhé. Bây giờ mình sẽ không dùng qua bộ sạc này nữa. Đấy, thì coi như bộ sạc này bỏ. Còn cái bộ sạc này khi mà các bạn nắp vào cái máy này, cái pin của nó ấy, nắp vào máy mà lúc nào thấy nó cứ hoặc là nó không chạy nữa, một tí thời gian nó hết pin ấy, thì là pin này hỏng nhé. Cái pin của cái này hỏng này. Hoặc là mình cắm vào cái cục cái này này. Đấy, xong mình cấp nguồn cho nó. Thì cái đèn đỏ này sạc được một tí, cái đèn đỏ này nó sẽ báo, nó nổi lên nó báo, tức là cái pin này lỗi rồi, không sạc được nữa. Đấy, thì coi như là pin các bạn thay pin. Thì cái pin này mình mua là pin rẻ tiền đây. Cái này thì mình tháo ra thì mình cạy cái nắp đít rồi, cái này thì mình chả tháo ra luôn, để nguyên này. Thì đây là pin 12V. Mình mua cục này là hình như là 60 mấy nghìn này. Chạy cũng được các bạn, không đến nỗi, nếu làm ít thì thoải mái. Thì cái này khả năng là với những cái máy tàu ấy là nó sẽ vừa luôn nhé. Còn máy này của mình nó là, con này là xách bên Đức về, cũng là máy tàu thôi nhưng mà xách bên Đức về làm theo tiêu chuẩn nó khác. Đấy, thì nếu mà những cái máy tàu thì các bạn mua cục này về khả năng là nắp vừa luôn này. Thế còn cái máy của thằng Đức thì nó có rất là củ chuối. Ví dụ như là cái đầu sạc này của nó này cũng thế này. Các bạn nhìn này, đây là ba cái ốc này thì nó làm là ba cái ốc 4 cạnh. Đầu 4 cạnh. Thế nhưng mà riêng cái thằng ốc này để tháo ra ấy, nó lại phải cái tô vít 3 cạnh mới tháo được. Chứ còn tô vít 4 cạnh này không tháo được. Nên là cái này nó làm theo chuẩn của thằng châu Âu nên là nó cũng sẽ khác, mặc dù đây là Republic Chila đấy. Đấy.
Đây là có 10,8V DC. Đây, đầu ra này. Đấy thì thôi, coi như là cái này mình bỏ. Pin này cũng bỏ, không đóng lại nữa. Bây giờ sẽ dùng hai cục pin này đến khi nào mà hỏng thì thôi. Thì tí nữa mình sẽ kiếm một cái nguồn 12V mình cắm đây, mình sạc thử hai cục này. Nếu mà dùng cho một cục nữa hết đi, xong đấy là mình sẽ cắm thử. Nếu mà sạc được là coi như là mình sẽ không mua nữa. Còn nếu mà không sạc được thì mình sẽ mua một cái sạc, thêm một cái sạc 12V cho cái cục này. Ok. Chào các bạn nhé. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin like, subscribe kênh. Ok.